Rồi, so now we are listening. We are going to listen about how to use the present simple continuous tense right now. Continuous. So sorry. Tense. Right. Now, by the way, do you like my new lamp? This one. It's lovely, right? Actually, my wife put it there. I think sometimes it's nice to have the female touch, just to make things a little bit more allegri. What's that? Happy. Yes. Lovely touch. So thank you for that. Now, present continuous. For example, right? I'm living in Santander. Oh, hang on, Keith. You just said I live in Santander. Right. So I am living in Santander. Present continuous is also a state, but it's a temporary state. I'm creating a meaning or a feeling of being temporary. What is temporary? Part-time, for a short time, not forever. No, for a short time, not permanent. So it's a temporary state. So I'm living in Santander sounds like I'm here for a while, but I may move on to another place later, right? Whereas I live in Santander sounds like this is my home from now until the day I die. It's very permanent. Can you see the difference? So, for example, if I said to my family in England, well, I live in Santander, they might not be happy because it sounds like I'm going to stay here. But if I say I'm living in Santander, they may think, oh, that's good because it's temporary and you will be coming back to England, making them happy. Or maybe not. Yes, I'm sure it would. But so can you see the difference, right? Both are correct, but there's just a difference of meaning, creating a different meaning. Okay. For example, temporarily, I'm living in London. I'm staying with my brother for a few weeks, right? It's for a short time. Whether it's a week, a month, or a year, doesn't matter. It's the idea of a short time. Another example, right? I'm working from home. Now, I guess people who normally work in an office, but during COVID-19 might say, well, this month I'm working from home. But I would say I work from home. Why? That's right, because for me, it's my job. I'm permanently work here. I work from home, right? It's a permanent state. I always work from home. But somebody who does it temporary might say, well, I'm working from home for the month of August. Okay, that's the difference. Now, when it comes to study, we may say my brother is studying law at university, or my brother studies law at university. They're both correct, but one is slightly a feeling of more permanent and one is less permanent, right? So, for example, how can you create meaning? If I go to a job interview and I want to make the interviewer feel I want to work there, I want to go there, right? I might say, well, I'm studying law at university because it sounds temporary for a short time and that I'm really keen to stop studying and come to work for you. So we can create this nice meaning, right, with the present continuous. Let's have a look at the form. So we will use the subject plus be plus the verb with ing. So I am watching TV now. Of course I'm not. I'm talking to you now. You are listening to me, right? She is living in London right now. Okay, that's the format. With the negative, we use the subject plus be plus not and the verb ing, right? I am not listening to you. I'm not listening to you anymore. You are not talking to me anymore. And worth noting, when we speak, we usually make the contraction. So I am listening, I'm listening. You're listening.
She's listening. Okay, the contraction is very common in spoken English. I'm not listening. You're not listening, or you aren't listening. She's not listening, or she isn't listening. That's in the negative. Good. So the kind of questions we may use this, again, at the beginning of IELTS, right? Where do you live? What do you do? What do you study? Depending on the meaning you want to create, you could say, well, I'm living in Santander, I'm working as a teacher, and I'm studying photography in my spare time. And the feeling of it being temporary. Okay. In daily conversation, we would emphasize the now, right? Imagine, you meet up with an old friend and they say, well, what are you doing now? What are you doing these days or recently? Well, I'm married, I'm living in Santander, I'm working as a teacher online, I'm doing this, I'm doing that, right? We can use the present continuous tense. The present continuous is used a lot for new habits. So remember the present simple we use for habits, right? But if they're new habits, so again, temporary at the moment, we would use the present continuous, right? For example, I'm now really into plants. So I'm growing some plants at home now. I'm growing some basil and some flowers. Also during COVID-19, right, we had the confinement, and so I'm not getting out so much. I'm eating too much these days, bad habit. I'm not doing enough sport, bad habit. So these are new habits, present continuous. So you can imagine for the kind of questions like, do you know much about plants? Of course you can say, yes, I do. But you could also talk about the new habit. I'm planting some flowers in my garden right now, or I'm growing some herbs on my balcony. What about the question, do you eat healthy food? Well, I usually do, but nowadays I'm eating too much fast food because of the confinement, right? Or what about, do you lead a healthy lifestyle? Well, I like to walk in the morning. I usually go for a walk in the morning. But these days, due to the lockdown, I'm not doing as much sport as I would like. In fact, I'm not doing any sport at all these days. I'm not doing. See, present continuous. Good. And there's a curious use of the present continuous, which is about annoying habits, irritating habits, right? Habits you don't like that other people have, right? For example, let's imagine your boss and he's always making you work late, right? We often use it with always. He's always doing that. It means I'm creating the feeling, right, that this is a habit and I don't like it. My boss is always making me work late, right? He's always giving me too much work. He's always talking to me when I'm trying to get things done. My wife is always telling me to do more exercise, right? Her telling me is the annoying habit, right? She's always nagging. She's always going on about doing more exercise. Or maybe, right, you've got a newly born baby. Well, recently, my baby is not sleeping, so I have to stay up. My baby is not sleeping. So it's a habit of the baby. It's a bit annoying with all respect to babies around the world. But when you're trying to sleep, right, my baby's not sleeping. I need to stay up and look after him or her. So we can use it for new habits or annoying habits. But that theme of being temporary is the key thing for the present continuous tense. Great. Guys, I hate to do this, but I'm running out of time and this is not going to get finished this week. So I'm going to stop here and split this video into two, part 1 and part 2. Okay, so yes, it's all other the ways to use
present simple present simple continuous tense. And now I need you guys summarize for me about the ways to use for that tense and give us some example. Who can come first? The first way to use with the present simple continuous tense. Please tell me. Who can tell me, please? Okay, Hải Hà. Can you tell me the first way to use with about temporary. Temporary, right? Temporary. And different what opposite with permanent, right? Permanent, yes. Okay. And can you give me some example about that compared to a tense? For example, compare. I think that the example of the teacher is good. I am living in Hanoi. If I only live in a short time, and in the future I intend to move to Ho Chi Minh City, so I will say that I'm living in Hanoi. But if I don't have plan to move to another place, I will say that I live in Hanoi. Okay, you need to say I live in Hanoi right now, right? Right now. Yeah. And yes, and maybe you can give us example like, oh, hi, I live in Hanoi, but this month I am living in Taipei province because it's my vacation, right? It's my vacation, something like that, because maybe Taipei province is your hometown. Okay, but right now you live in Hanoi, but now you are living in Taipei province this month. Just miss this month, right? Yeah, it's permanent and temporary. And also you can say about your work. Can you give me more example about work, job? Ngọc My, can you give us example about work and job? Ngọc My is not here. Miss Tâm. Oh, hi, everyone. Can you hear me now? Yes, Miss. Yes, okay. Rồi ạ, bây giờ thì chúng ta đang nói về toàn bộ cái phần mà nói về thì tiếp diễn vừa rồi mọi người có hiểu hết không ạ? Có cần cô Hành phải giải thích lại không ạ? Có cô ạ, cô giải thích lại một chút nữa vì nghe em. Okay, you need to explain again, okay? Rồi ạ. Cô mời một bạn ở đây giải thích bằng tiếng Việt cho chị Tâm hiểu ạ. Bạn Thiện Nguyễn đi ạ. Bạn Thiện Nguyễn có ở đây không? Có ạ. Rồi, bạn Thiện Nguyễn giải thích tất cả các cách dùng của cái thì hiện tại tiếp diễn bằng tiếng Việt cho mọi người cùng nghe. Cái vừa rồi mà cô vừa chiếu đấy, cái clip đó. Đoạn cuối của clip ạ. Thì hiện tại tiếp diễn là thầy nói là có bốn cách dùng. Thứ nhất là temporary state, trạng thái tạm thời, not permanent. Còn tiếp theo là nó ngược với lại cái trạng thái permanent, right? Ngược với cái trạng thái permanent permanent là gần như mãi mãi ở cái thì gì ạ?
his present Thì- simple Rồi, present ok. tense. Đúng rồi, là thì Kế hiện tiếp tại đơn. là thầy nói về the feeling of temporary là cảm xúc tức thời, tạm thời. Và tiếp là nói về new habits và annoying habits. New habit tức là cái thói quen mới và một cái thói quen gây phiền hà cho người khác. Dạ. Một cái thói quen gây phiền, annoying habit, gây phiền hà cho người khác. Và gì nữa hả? Thế rồi. Còn một cái nữa mọi người có quan trọng nhất là bạn Khôi. Story. No, it's a story. Story ở cái thì hiện tại đơn rồi. Temporary, new habit, annoying. History. Ok, thế tất cả những cái gì mà chúng ta đang làm trong cái thời điểm hiện tại thì nó như nào hả? Cái đó là quan trọng nhất ạ, của thì tiếp diễn ạ. Right now. Right Đúng now. rồi, ok. Tại vì ông ấy vừa nãy cái ông teacher ông nói là tôi đang dạy bạn, bạn đang nghe tôi nói, tôi đang nói, đúng không? Đấy là tất cả những cái gì ạ? Cái gì diễn ra ở thời điểm hiện tại, ở now, ngay thời điểm nói, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ có bốn cái cách dùng của thì tiếp diễn ạ. Và trong đó thì có 3 cái cách mà nó khác với thì hiện tại. Một cách đầu tiên đó là temporary state, là cái trạng thái tạm thời, là nó khác với cả thì hiện tại rồi nhá, ngược lại ạ. Hai nữa là thì hiện tại nói về habit, nhưng mà cái này nói về new habit, thói quen mới, hoặc là annoying habit, những thói quen gây phiền người khác, đúng không ạ? Được chưa? Rồi, ok, so now mọi người đã hiểu rõ hết rồi ạ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đưa ra các cái ví dụ ạ. Và mọi người hãy đưa ra các cái ví dụ mà nó liên quan đến cả thì hiện tại và cả thì tiếp diễn để cho chúng ta cùng hiểu nhé. Đúng không ạ? Ví dụ như vừa nãy bạn Hải Hà nói rằng và cô có một cái ví dụ nói rằng là bạn Hải Hà đang sống ở Hà Nội, nhưng mà hiện tại thì bạn đang ở Thái Bình, quê của bạn ấy, bởi vì bây giờ đang là kỳ nghỉ hè, đúng không ạ? Và bây giờ thì chúng ta sẽ đưa ra một cái ví dụ mà bao gồm cả thì hiện tại lẫn thì tiếp diễn để chúng ta có thể compare nó, để so sánh nó, đúng không ạ? Được ạ. Bây giờ ai sẽ là người come first? Chị Thúy được không ạ? Chị Thúy, are you here? Thúy is not here. Miss Lệ, không ai bật micro, không ai bật camera, mỗi mình cô Hạnh ở đây để nói chuyện với một mình cô Hạnh thôi. Mọi người ơi, chúng ta sẽ đưa ra ví dụ ạ. Mọi người đưa ra ví dụ giùm cô. Bạn Khôi đầu tiên vậy. Oh, I usually wake up at 5 o'clock, but now in the summer I have a vacation, so I wake up at I'm waking up at 6 a.m. o'clock. Oh. Yes. Oh, you are waking up at 6 o'clock late, right? Yeah, because in the summer I have a lot of time. So what do you think about Miss Khoi's example, Hải Hà? Is correct? Is it correct? I think it's not correct, but I don't know why. Oh, you don't know why? Yes. Waking up. Wake up. I think it's correct. It's correct because he is to talk about new habit. New habit, but we are really not familiar with that ways, right? With that ways to talk about a new habit like that. But it's correct, I think. What do you think, Thiện Nguyễn? It's correct? Okay, we can come back with that clip about new habit, okay? To know more.
Okay, that's a new habit here. So remember the present simple we use for habits, right? But if they're new habits, so again, temporary at the moment, we would use the present continuous, right? For example, I'm now really into plants. So I'm growing some plants at home now. I'm growing some basil and some flowers. Also during COVID-19, right, we had the confinement, and so I'm not getting out so much. I'm eating too much. Yeah, it's here, new habit. Yeah, I think it's correct. Maybe it's not familiar with us, but it's correct. And then another example, please. Miss them. About Yes. new habit, please. Yeah, talk about new habit. Old habit, like your habit in the pre I'm so sorry. Present Simple. simple. Yeah. Present simple and present continuous. Work. Yeah. Yêu. Chị nói 2 câu á, một câu là giống như bạn Khôi ấy, nói là trước đây thì bạn ấy có cái habit đó, nhưng mà hiện tại thì đang nghỉ hè cho nên bạn ấy đã thay đổi cái habit, nó có một cái habit mới. I usually go to work by bus, but today it's a hot. But today I'm going to work by motorbike. Yes. You go, right? You go to work with what? With bus, right? You go to work with bus, but right now, yeah, I'm going to work by motorbike. Motorbike. Okay, new habit, right? Okay. Yes. Why? Because I think I go to work by motorbike, so it's very convenient to go to the supermarket or go to somewhere Yeah, okay. I want. Okay. So yeah, you can see I go by bus I go by bus. I often go by bus, but this time I need to go. I need to go to the market, so that's why I am going to work by my bicycle, because it's convenient for me to go to the market before I go home, right? Okay. Yeah, okay. Thì trước đây thì chị không cần phải đi chợ, right? Nhưng mà bây giờ chị cần đi chợ cho nên chị thay đổi cái habit đấy. Kiểu như vậy đó. Thì nó phải có cái lý do đó rồi ạ. Mọi người có hiểu cái chỗ này không ạ? Thật ra cái này nó là hơi mới. Nó cũng khá là mới, nhưng mà đây là những cái trường hợp thông thường mà người ta dùng trong spoken English, người ta dùng trong hội thoại hàng ngày, cho nên là mình bắt buộc phải dùng thôi. Nếu mà mình đang nói một cái new habit gì đó, một cái thói quen mới gì đó, thì mình sẽ phải nói nó bằng thì hiện tại tiếp diễn đó. Rồi ạ. Ok, được chưa? Rồi ạ. One more. Do you want more example? If you want to give us an example, raise hands and or turn on your microphone and tell us. Nếu mà bạn có một cái câu ví dụ thì cứ mở mic lên và nói với mọi người ạ. Mọi người cứ nói đi ạ. Mọi người mở mic lên nói câu ví dụ của mình đi ạ. Ai có câu ví dụ rồi ạ? Who have example? Mọi người chủ động đấy đã. Để cô phải gọi.
Chị Ngọc My hình như không ở đây cho nên là không ai cướp mic rồi. Chị Thúy hình như không ở đây sao đó. Bạn Thiện Nguyễn có ví dụ không ạ? Yes. Yeah. Trời ơi, tại sao lại Đi. phải để cô gọi vậy nhờ? Trời ơi, cứ lần sau cứ mở mic lên nói. I'm thinking before I watch TV every day. Right now, I am reading books these days. Yes. Okay, you're reading book. You are reading book because this is a book really interesting for you, right? Just these days or in months. This month. Okay, new habit, right? Okay. Yeah. Rồi ạ. Mọi người sẽ chuyển sang cái phần okay, the move on in the. Okay, now we can have some question about new habits. Something like, do you know much about plants? Oh, do you know much about museum? Thiện Nguyễn, do you know much about museum? Museum. Yes, I know. I don't know much museum. Okay. You yes. Actually, I don't know much about museum, but my daughter need to know something from museum, and that's why we are coming the museum in the morning, right? Okay, are you understanding? So you don't know much about museum, but your daughter needs to know about something of museum, right? And that's why this month we are going to museum in the morning. Được không ạ bạn Thiện Nguyễn? Chúng ta phải đưa ra một cái gì ạ? Một cái hoàn cảnh sử dụng của cái new habits. Mọi người có hiểu cô Hạnh vừa nói gì không ạ? Alo, respond me please. Bạn Thiện Nguyễn ấy, cô đang nói với bạn Thiện Nguyễn là bạn ấy cứ tắt mic, mọi người cũng không cần phải tắt mic đâu ha. Được chưa? Ok. Ý là ví dụ như là họ hỏi một cái câu là thế bạn có biết nhiều về cây cối không? Bạn có biết nhiều về bảo tàng không? Thì bạn Thiện Nguyễn nói rằng tôi đúng là tôi không biết nhiều về bảo tàng, nhưng nếu mà bạn muốn nói new habit thì bạn sẽ làm nào để có thể nói về new habit, đúng không ạ? I am going to museum in the morning this month because my daughter needs something from museum for her study. Kiểu như vậy đó, đúng không ạ? New habit mà. Được chưa? Rồi, ok. Chúng ta có thể thêm một số cái câu hỏi. Flowers in my garden right now, or I'm growing some herb. Usually do, but Đây ạ, nowadays. new habit là do you eat healthy food? Okay, do you eat healthy food? Mr. Khôi trả lời câu này. Yes, my mom usually cook for me, but today my mom visit Busy. My mom is busy. My mom is busy. My grandparents. So today I'm cooking. No, it's not today, Miss Khôi. Habit is not one time. So nowadays I'm cooking by myself, and it's not healthy. Okay. Yes. Okay. It's nice. It's nice example. Your mom maybe is living in other city right now for working, right? And you have to cook by yourself, and that's why it's not healthy, right? It's not healthy food, and you can you are eating fast food every day, right? Okay, something like that. Next.
Okay, chúng ta có một okay, so now we have another question is, do you lead a healthy lifestyle? Đôi khi người ta sẽ nói về các ý thích của bạn và bạn sẽ dùng bạn sẽ nói cái trường hợp giống như là vừa rồi mình nói là trước đây thì tôi như vậy đấy, tôi thói quen tôi bình thường như vậy đấy, nhưng mà bây giờ thì tôi hơi thay đổi một chút cái thói quen của tôi, new habit, và chúng ta sẽ dùng present simple tense, được chưa? Và bây giờ And the there's last a curious phrase, use of the present feeling, right? That this is a habit. Annoying habits. So give us some example about annoying habits. Chị Lệ có đây không? Cô ơi, Dạ. em đang xăm, không nói được. Ok, tức là chị ấy đọc vậy. Anh Cường nào? Anh Cường is not here too. Anh Cường ơi, anh có ở đây không ạ? Không có. Chị My còn ở đây không ạ? Không phải gọi. Mọi người đều ở đây nhưng mọi người không có đây. Chị My cũng không có đây. Có mỗi bạn Hải Hà, bạn Khôi và chị Tâm và bạn Thiện Nguyễn ở đây ạ. Mỗi người cho cô một ví dụ về cái annoying habits. Bạn Hải Hà đầu tiên ạ. My example is my husband is smoking all day, so it makes us to live in unhealthy air. Yeah. So you can say more annoying, okay? My husband always smoking. My husband is always smoking inside my house. Yeah. Annoying, more annoying, right? Yeah. Kiểu một cái gì đó mà annoying habit là kiểu người ta phàn nàn ấy, cho nên là người ta phàn nàn, người ta phải đẩy cái mức lên, nó theo cái kiểu là nó tuyệt đối hóa lên á. Nhân cách hóa, tức là nó làm cho nó hóa, gọi là gì nhỉ, làm phức tạp lên ấy, rất là to lớn lên ấy. Đó mọi người nha. Ok, rồi bạn rồi Thiện Nguyễn ạ, xem có cái annoying habits nào. My son is always crying when he wants to watch TV. Ok, it's annoying habit, nhưng mà cái gì đó annoying hơn được không? Annoying hơn ạ, kiểu dạng như phàn nàn đó, phàn nàn về người khác đó. Chưa có đúng không? Ok, you are thinking. Ok, Vũ Đăng Khôi. My mother is very strict. She is always complaining me when I Complaining me when I do something wrong. Complaining me. Ok, nào bây giờ nhá, bây giờ em phải đẩy cái sự việc nó lên quá lên. My mother is always complaining me for everything I do. Ok, yeah, I'm joking. Tôi nói về việc phàn nàn ấy, kiểu I'm joking. Cô chỉ đùa thôi để cho mọi người nhớ được cái sự phàn nàn này. Dạ vâng, thú vị đúng không? Dạ vâng, ok, nhớ được. Yeah, đúng rồi ạ. Bây giờ your turn, Miss Tâm. Your turn. Think crazy, okay? Think more crazy. I'm so very angry when I need to work. When I work, I need to the silent. But my colleagues, they talk not. They chat and talk together a lot.
So I cannot to focus my work. Không, đấy là ok, chị xây dựng cái situation là tốt ạ, nhưng mà bây giờ chị nói một câu thôi. My colleagues are Make noisy. always making noisy. So I cannot focus on my job, on my work. Yes. Đấy, nó như vậy luôn. Chỉ nói một câu thôi là dùng present continuous chị nhá. My colleagues are always là một cái từ tuyệt đối đấy mọi người. Luôn luôn một cái từ tuyệt đối, cho nên khi phàn nàn á, người ta luôn Always. người ta cho cái từ Making always này vào noisy. luôn. Making noisy, yes. So I can't focus on my work. My work. Đó, kiểu như vậy đó. I think my neighbor in the above me, like this, upstairs, like not cái tầng trên là gì ạ? Up floor, right? Tầng trên là tầng trên của mình á, tầng trên của mình nói như nào nhỉ mọi người? Tầng trên của mình thì nói là sao nhỉ? Upstairs đúng không ạ? Ok. My neighbor in upstairs. Sao ạ? Không, up floor. Tầng Floor. trên. Hình như là không phải up floor đâu. Tầng trên đó hả? Cái này là chắc là phải nghiên cứu lại tầng trên đó là gì. Upstairs thì là chỉ là cái cầu thang thôi cô. Upstairs. Là tức là đang đi lên cái cầu thang ấy. Cái từ đó là gì nhỉ? Tầng trên á, mọi người tra thử. Vẫn là upstairs. Up floor. Up floor. Tức là ở lầu trên. Upstairs, upstairs vẫn là lầu trên, upstairs cũng gọi là lầu trên đó mọi người. Vẫn là cũng là thế. Vâng, upstairs. Ok. My neighbor upstairs is always making something crazy at night, so I cannot sleep. Yeah, something like that. Okay. Making something crazy. Okay. I don't know why. So noisy in at night. Đó, thì mọi người có thể là đưa ra những cái lời phàn nàn kiểu vậy ạ. Cho rồi ạ. Còn cái phần nào của continuous mà mọi người không có rõ không ạ? Hai cái này là mọi người rõ hết rồi đúng không ạ? Cách dùng ạ, cách dùng của hai cái thì này á, trong hàng ngày á, trong cuộc sống hàng ngày chúng ta thường nói đó. Mọi người rõ rồi đúng không? Rồi ạ. Bây giờ thì chúng ta thử kiểm tra hai cái thì này trong một cái real conversation xem sao ạ. Xem họ sử dụng như thế nào ạ. Ok, mọi người sẽ nghe thử một cái đoạn hội thoại á, xem là có liên quan đến hai cái thì này của chúng ta không nha mọi người. No, you have yours. What's that? Okay. I don't know where the question. I don't know where the song is. Right, can I ask you a question? The first one. May I ask you a question? The first one. Right. What is the worst thing about being young? Câu này dùng gì đây ạ? What is the worst thing about being young? Câu này dùng thì gì ạ? Present simple continue. Yes. Yeah, that's right. Is being, right? Is being.